Xin chào tất cả các bạn đã quay trở lại với kênh review ICO của mình, và trong buổi hôm nay thì mình sẽ giới thiệu đến các bạn một dự án rất là tiềm năng trong năm 2020 này, và nó cũng đã được giao dịch trên sàn của RAI BTC với lượng thanh khoản khá là cao. Và dự án đó là MetaVC DNA. Thì DNA có nghĩa là Dual Chain Network Architecture, và đây là trang web của nó, mvsdna.com. Vậy thì trước khi đến với cuộc thảo luận thì tôi nghĩ tất cả chúng ta đều đồng ý rằng công nghệ blockchain vẫn cần rất là nhiều nỗ lực trong việc để phát triển, để tiếp tục phát triển và tiếp tục trong tương lai. Và nhìn thấy về công nghệ blockchain đang trở nên tốt hơn thì rất nhiều dự án về nhằm phát triển về thế giới tiền kỹ thuật số đã được hình thành, và thật không may thì một lượng lớn tất cả các dự án này đều bị thiếu sót, và sau đó thì họ ngừng hoạt động. Và với Internet là chuỗi chính thì sẽ là rất tự nhiên nếu chúng ta đi theo xu hướng. Và vì vậy thì các dự án này là sự thiển cận, vì họ không nhìn thấy tương lai của nhiều thứ hơn là công nghệ. Và với sự thiển cận này thì họ chỉ dựa trên các công nghệ khác nhau mà quyền đi theo giá trị thu được khi sử dụng Internet thì ngắn hơn. Và một điều tốt là MetaVC ở đây, và để tạo ra về một thực tế mới cho thời gian, cho an toàn cho toàn thế giới. Và tiếp theo thì mình cùng đến với trang web của họ. Ở đây thì đầu tiên đó là về phương pháp là gì. Ở đây thì đầu tiên đó là về phương pháp là gì. Thì MetaVC là một dự án dựa trên blockchain vượt trội hơn nhiều so với các dự án blockchain thông thường về cả thiết kế và vận hành. Thì dự án của MetaVC thì tập trung hơn vào việc tạo ra về một nền tảng dựa trên các giá trị tuyệt vời cho các hệ thống khác nhau muốn áp dụng về công nghệ blockchain. Và nhận thấy thế giới đã quan tâm đến tiền kỹ thuật số thì MetaVC dự định sẽ giúp chúng chuyển sang về thời đại mới bằng cách đó là sử dụng về các tài sản kỹ thuật số và nhận dạng kỹ thuật số làm theo trình tự chính trong việc thực hiện các giao dịch. Và theo cách này thì nhiều loại blockchain sẽ được tạo ra, mang lại nhiều giá trị hơn cho người dùng trên toàn cầu. Thì để đạt được về điều này thì MetaVC được thiết kế với BISC về hợp đồng thông minh tích hợp, và được thiết kế để cung cấp với các tài sản kỹ thuật số được gọi là MetaVC Smart Token, gọi tắt là MST. Và thậm chí cả Oracle, và làm trung gian cho các hoạt động về gia tăng về giá trị. Còn về khả năng về mở rộng blockchain là gì? Thì khả năng mở rộng và đồng ý về các hạn chế của mạng blockchain về mặt xử lý giao dịch. Khả năng mở rộng không chỉ là giới hạn ở các giao dịch giá trị trên giao thức blockchain mà còn có thể được thực hiện bất kỳ trên giao dịch nào được thực hiện trên mạng, chẳng hạn như là giữa những người tham gia với các nhà ứng dụng về phi tập trung. Thì tốc độ giao dịch và yêu cầu khả năng mở rộng quy mô của blockchain thường được phê duyệt dựa trên nhiều giao dịch mỗi giây, hoặc là TPS, có thể được truy cập bởi mạng. Và thông thường thì các phần tổng hợp blockchain thành công trong TPS cao thì chúng tạo ra về sự thỏa hiệp đáng kể trong các lĩnh vực khác, và có thể là phi tập trung hay là bảo mật. Và nhiều chuyên gia blockchain thì thất bại trong việc đó là khả năng mở rộng của trilemma, và hoặc là bố ba không thể, hoặc là thách thức của việc xây dựng về một mạng an toàn và có thể mở rộng về mà không tập trung, hoặc là không còn là một mạng về phân tán thực sự. Và vấn đề này thì đã trở nên rất là quan trọng đối với việc áp dụng công nghệ blockchain, mặc dù trong các blockchain nhà nước hiện tại thì chúng an toàn và đáng tin cậy hơn so với những dữ liệu truyền thống, và việc không thể tăng về thông lượng về giao dịch đã làm tăng về các báo cáo về sử dụng của công ty. Thì điều gì đã xảy ra về khi mạng không thể mở rộng? Thì ở đây họ có một mô hình ở đây. Như chúng ta đã thấy trước đây thì với DApp của Capital Kitty thì dựa trên Ethereum thì khả năng về mở rộng mạng không đủ
có thể gây hiệu quả nghiêm trọng cho tất cả các giao dịch trên chuỗi, và CryptoKitty thì đã tê liệt mạng Ethereum vào cuối 2017, và khi người dùng thực hiện về rất nhiều giao dịch mà chi phí chuyển qua mạng, qua các nhà thì mất hàng giờ để xử lý, và ở đây thì nó gây ra về sự xáo trộn về gas hay là về chi phí được tăng lên đáng kể. Và gần đây thì tin tức nổi lên vào tháng 8 rằng mạng Ethereum đã một lần nữa đạt đến giới hạn, và với chi phí giao dịch tăng theo cách mà một số người có thể không thực hiện giao dịch trên mạng, thì phát biểu với trang web tin tức tài chính của Bloomberg, Vitic Butira, thì người tạo ra giao thức Ethereum giải thích về việc teaser đáng tin cậy của việc USD phần lớn đó là bị đổ lỗi cho việc quá tải mạng Ethereum. Và Buterin thì nói rằng blockchain Ethereum đã gần như là đầy đủ trong nhiều năm, và trong khả năng mở rộng tương lai blockchain nên là ưu tiên hàng đầu vào các nhà phát triển, bởi vì đó là teaser thì đã bùng nổ về mức độ, về phổ biến như là một hàng rào an toàn chống lại về sự biến động hàng ngày của tiền điện tử, thì khả năng về mở rộng đã bị ảnh hưởng. Và teaser thì đã sử dụng hầu hết mạng Ethereum tạo ra 260.000 đô la chi phí gas trong khoảng thời gian đó là 30 ngày. Thì đương nhiên teaser là một dự án được xây dựng trên Ethereum, và nếu có được cơ hội thu hút thì các dự án mới vào mạng nó phải là về khả năng xử lý hàng trăm hoặc là hàng nghìn ứng dụng cùng một lúc. Tiếp theo thì mình sẽ giới thiệu đó là làm thế nào để MetaVC đạt được về khả năng mở rộng. Thì có các giao thức khác đã xuất hiện và triển khai trên các công nghệ mới để giải quyết về các vấn đề về khả năng mở rộng được mô tả ở trên. Thì nhiều người sử dụng về các kênh set được điều chỉnh để tự chặn tạo ra chuỗi hoặc là về sử dụng về các giải pháp như là Sigis. Và tuy nhiên thì một số dự án sử dụng về nhiều giải pháp hơn, chẳng hạn như là hai giao thức blockchain song song cạnh nhau. Thì MetaVC thì đã đạt được về khả năng mở rộng, đồng thời đó là duy trì về bảo mật và phân cấp thông qua kiến trúc mạng của đôi trên, và hoặc là đó là giao thức về DNA của họ. Thì DNA MetaVC được sử dụng đó là bằng chứng về chốt ủy quyền hoặc là depot để đảm bảo về thời gian chặn rất là nhanh, trong khi cũng cung cấp về các cách thức về công bằng và minh bạch để người tham gia có thể đạt được về sự đồng thuận. Và bằng cách sử dụng hai chuỗi thì MetaVC có thể cho phép về tốc độ về giao dịch nhanh và chi phí thấp, và cho phép về nhiều lưu trữ về dữ liệu hơn trong chuỗi. Thì giao thức DNA có thể được sử dụng trên blockchain và không có giấy phép, và do đó thì có thể được sử dụng để làm tiêu chuẩn cho các blockchain khác. Và từ đây thì người dùng có thể phát hành các API và giao thức sẽ cho phép về tài sản và dữ liệu nhận dạng kỹ thuật số và hợp đồng thông minh về được sử dụng theo chuỗi. Và kết luận thì MetaVC là một sự khởi đầu cho một kỷ nguyên mới của ngành công nghiệp blockchain, và trên toàn thế giới thì điều này giúp loại bỏ về sự không hoàn hảo, làm cho blockchain trở thành một công nghệ kém hiệu quả và cung cấp cho người dùng một hệ thống rất hữu ích và có thể mở rộng, phi tập trung, an toàn và nơi các hoạt động được thực hiện ở cấp độ cao. Và MetaVC thì đưa một thế giới vào một thực tế mới. Và để biết thêm thông tin chi tiết về dự án thì các bạn có thể follow qua các trang mạng xã hội của dự án MetaVC, ví dụ như là Facebook hay là Twitter, về Medium vân vân. Ok, cảm ơn các bạn đã xem video.